nhiệt chào đón tất toàn thể quý vị quan viên khách quý, quan viên hai họ, các quý cô, quý ông, quý bà, quý cô dì, chú bác, các bậc trẻ nam thành nữ tố. Chúng ta đã không quản ngày đường xá xa xôi, không quản ngày mưa nắng, đã cùng nhau có chút thời gian riêng tư và của mình cùng trở về đây để chúng ta cùng tham dự lễ mừng gì trong năm hạnh phúc của cô dâu Thị Nhàn, Thánh Thiên cùng chú rể Văn Nhất trong buổi trưa ngày hôm nay. Tôi là MC Phong An và ban dẫn của tôi là MC Như Quỳnh. Những lời nói đầu tiên, cho chúng tôi xin được thay mặt cho ban tổ chức rất lời cho cô dâu và chú rể. Xin gửi đến toàn thể quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn và một lời chào trân trọng nhất. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và chính thức thì giờ lành cũng đã đến rồi. Cho ban tổ chức kính mời quý nhân khách xa cho đến khách gần, mời anh mời chị lại đây cùng ngồi, mà ngồi đây thì để ngóng để trông. Bên trên là một tấm phong nhiều màu, mà đèn phong thì có đôi lứa yêu nhau, lắm cảnh nhiều màu mà cũng lắm cảnh mừng vui. Mà niềm vui từ nước Việt Nam đã theo đôi bạn bay sang nước Hàn, niềm vui của bác họ Hàng đong đầy tình cảm cũng đã dâng tràn về đây. Mà niềm vui từ khắp đó đây đã theo chân quý vị trở về với hậu trường của đại gia đình họ nhà gái trong buổi trưa ngày hôm nay rồi. Và bây giờ thì không để quý vị phải đợi chờ lâu hơn nữa, xin mời toàn thể quý vị chúng ta sẽ cùng hướng những ánh mắt hoặc long lanh của mình trở về phía cánh đồng hoa để cùng chào đón sự hiện diện của cặp đôi tân lang và tân gia nhân rạng ngời nhất hạnh phúc nhất trong buổi trưa ngày hôm nay. Đó chính là cô dâu Thị Nhàn, Thánh Duyên cùng chú rể Văn Nhất. Xin được trân trọng kính mời. Đến đây chúng ta kính mời cô dâu Thị Nhàn và chú rể Văn Nhất. Hai bạn sẽ cùng tay trong tay vâng lên lẽ lại tình yêu để cùng ra mắt thực hiện phía tất cả thể quý vị quan viên khách quý trong buổi trưa ngày hôm nay. Và giờ đây quý vị chúng ta đổ một tràng pháo tay thật lớn để cùng chào mừng cặp tân lang tân hương tân gia nhân rạng ngời nhất xinh đẹp nhất trong buổi trưa ngày hôm nay. Đến đây trân trọng kính mời. Tổng mưu sự nhớ sống tạm quay báo trường mà hơn tên lại con này phi long ấy để dòng tên lại con này phi long. Và với kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và trong sự kiện trọng đại của ngày hôm nay thì chúng tôi cũng xin được trân trọng bước lên sân khấu những bậc sinh thành của cô dâu và chú rể. Và chúng tôi xin được trân trọng kính mời về phía đại gia đình họ nhà gái. Xin được mời bác là bố của cô dâu là bác Lò Văn Sức và mẹ của cô dâu là bác Lò Thị Lả cũng sẽ cùng nắm tay nhau bước lên sân khấu đứng cạnh người con gái xinh đẹp của mình nha. Xin mời. Và vâng, kính thưa quý vị quan viên khách quý trân trọng và kính mến, kết tình xông ra với họ gia đình nhà gái chúng tôi đó là bên nhà trai. Thế nên trân trọng kính mời bố Lò Văn Hoa và mẹ Hoàng Thị Loan. Đó chính là song thân của máu của chú rể đẹp trai Văn Nhất trong buổi trưa ngày hôm nay. Thế nên trân trọng kính mời ông bà sẽ cùng tiến lên sân khấu tình yêu để cùng ra mắt và diện kiến toàn thể quý vị quan viên khách quý cùng con trai gia yêu của mình. Thế nên trân trọng kính mời. Dạ vâng, xin mời các bác. Thực ra chúng ta sẽ cùng nở những nụ cười tươi thắm nhất, cùng bước lên sân khấu tình yêu để đứng cạnh những người con yêu quý của mình trong sự kiện trọng đại của ngày hôm nay đi ạ. Xin mời các bác. Và xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị chúng ta đã ngồi những hàng bàn hàng ghế của gia đình rồi. Chúng ta hãy nổ một tràng pháo tay thật lớn để cùng chào mừng đại diện hai bên là tình cặp cả nhà mình ơi. Kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và như vậy là tình yêu của đôi bạn trẻ Thị Nhàn và Văn Nhất sau một thời gian tìm hiểu và yêu nhau, tính đến thời điểm của buổi trưa ngày hôm nay thì tình yêu của đôi bạn cũng đã đủ tháng, đủ ngày, đủ tiền, đủ đạo. Rồi kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và thời là nhà nước cấm pháo thì rất hay, nhưng ta lại có những tràng pháo tay của mình vừa vui vừa khỏe lại vừa xinh. Vì vậy cái điều tài đặc đó thì sẽ lung linh cả hội trường đúng không ạ? Chính vì vậy MC Như Quỳnh xin toàn thể quý vị sẽ cùng nổ một tràng pháo tay thật lớn rất đặc biệt nữa để chúc mừng cái đại gia đình hạnh phúc của chúng ta đi nào. Cảm ơn quý vị rất là nhiều. Và kính thưa quý vị quan viên khách quý trân trọng và kính mến, từ hàng xưa đến tận bây giờ và mãi tận ngàn sau, tình yêu vẫn là một câu chuyện dài với những gì Việt và nhiều cảm xúc khác nhau, có một quan điểm chung
đến. Quả thật là thời gian của chúng ta thì còn rất lâu đúng không quý vị? Con trai con gái thì không lâu đẹp bằng. Có ai thắc mắc hay chăng thì cứ nhìn xuống để đọc bằng trên đây. Cô dâu thì xinh đẹp tuyệt trần, muôn một đêm mấy ngày còn biết ta. Cô dâu xinh đẹp như chị Hằng Nga, bên vùng bên váy có quả như chị Châu. Cứ để chị nấu rất nhiều. Cô dâu thì giống lại kiểu ngày xưa, hai người thì mắt dòng thường, nhưng mua một góc bình thường thì được. Cô dâu thì đỏ má hồng, nhưng kẻ đánh trộm thì vô cùng đẹp trai. Hôm nay thì chúc họ chúc may, tình trong một khắc đường viết dài trăm năm. Kính thưa gia đình quý chị thân mến, và như vậy là sau màn pháo hoa thanh linh vừa rồi thì cô dâu Thị Nhàn và chú rể Văn Nhất đã chính thức lên duyên vợ chồng trước sự chứng kiến của toàn thể quý vị cũng như là hai bên gia đình, đúng không ạ? Và gia đình cũng xin được thay lời cho hai bên gia đình cũng như là cô dâu và chú rể xin được gửi lời cảm ơn sâu sắc với toàn thể quý vị. Chúng ta đã không quản ngại đường xá xa xôi, cùng nhau bất chấp thời gian vàng ngọc cùng để cùng trở về đây, cùng nhau chung vui và chúc mừng cho hạnh phúc trăm năm của cả đôi bạn trẻ trong buổi trưa ngày hôm nay. Và ngay sau đây thì em xin Linh Quỳnh cũng xin được có một vài lời phát biểu bằng tiếng Thái để chúc mừng cho đại gia đình hạnh phúc của chúng ta cũng như là gửi lời cảm ơn sâu sắc tới tất cả quý vị. Trên cái này hôm nay Phi Nhung từ tất nhiên vui màn ở dưới các bạn tổ chức từ mà lúc sau đó là tầm tà ở trong phái chuyên của già bản anh và đội của những máy hình. Còn cho đi cô làm vào phái chuyên của bản phủ thành ở chuyên những từ phủ cho vòng chưa phủ trang ánh sáng lại tàn những những mắt đầu chưa có những người đang dòng dẫn lượt đôi mê ác tình chuyên xuôi thành người phủ thật sao sẵn sau và bà lò nhắc cho khỏi lòng trong phái chuyên của già bản anh và để được tìm các bạn các cuộc và để lại tìm những ngày khẩu đẹp chắc nhăn tỏ về những bắt chồng nhầm nhầm mỗi phút trong nhiều buồn là buồn và những buồn phải đến buồn thương rất thì ngò như đầy buồn màu còi hàng tăng tăng dưới chiếc đường tàu dưới cầu của tình chiếc đường còi chúng có mắt từ cầu cầu bên pha chẳng có tí môn người phố các cuộc chất tình hồn say lối nát các hải chất tình hồn yêu chất đầy me chân nhảy sang trường coi chân trường chân nháo khi lên đến trường các bà nhưng mà khi có khi nhẹ mà lên cùng với những tầm tồn tại người say còn ra bên báo trong bây giờ sao bạn ta được gọi đến bán say trong những người còn lại bán năm không bao nhiêu là không quen còn bao nhiêu bất kỳ họ mà không trời bất kỳ họ khỏi luôn tôi bất kỳ còn tiếng tông lòng từ có bất kỳ không hôm nay phải nói ngồi tôi ra mới thứ năm nhiều lắm nó còn tới nhiều đời phải bỏ cả những diễn lên xuống cần nói việc tản như học cuồng chơi nhưng ổ bao nhiêu cho ta như trà bao nhiêu khẩu bốc còn bao nhiêu có khẩu tiếng tông còn bao nhiêu bấu khỏng đã trời thứ năm đầy bác chu sai khỏi chẳng thể xí là ai để quát báo ban sở đi kém tính chú năm như mày chơi cỏ bầu chú ải ải và trẻ anh khi cỏ đôi thì em còn một cỏ anh từ này cho nên học phải con này và đến để đầy bao lâu cũng hà chẳng cái cô phải cái đầy chẳng để hùng dây tàu âu tân nu thôi tôi đi rồi các em mua gì với chẳng mười tóc thương anh tôi nghe cái gì tiếng lên bề mà chẳng phải chưa và cái ngày quyết định tổ chức tài đầu ở quán phòng mua lại nó để tiền lắm của một yêu bằng ca đi và để cũng như nóng cắm thì có chiếc tiền đồi chắc rồi kết thúc vậy chứ để tiền đồi chắc rồi tránh có chiều chứ để tiền đồi uống như anh đừng bóng đi chơi hàng về ha phát sóng phát mới sống phái chưa chúng ta cá non còn cái ngày để phải lo cáo lòng mơ hoặc cách lại con em tí lòng của thủ chúng tôi không còn tới để ở cầm quốc kia bác rằng phát triển nào địa đây ước trà phát triển nào Việt Nam ổ chớ chắc cắn mất lần bầu trong đời có lần ta làm trong sống phái chưa chúc khỏe hay đi chơi mới khỏi cả bố biết từ xưa có nước mắt cho con ở cách lại con em tí lòng chủ phụ chúng tôi còn có để hảo hành hai anh học tới hơn nhà lên trên đây quay sợi cây đất là con em tí lòng Chúng ta tới với hôm nay năm tích lại không nữa. Vâng, và tâm sự kia trọng đại của ngày hôm nay vào cái ngày hạnh phúc nhất của cô dâu và chú rể cũng như là đại gia đình hạnh phúc của chúng ta thì những người thân yêu các chú các bác anh chị em về phía đại gia đình họ và gái cũng sẽ có những món quà vô cùng yêu thương và giá trị để dành tặng đến hai con hai cháu của mình trong buổi trưa ngày hôm nay và chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu món quà đầu tiên đến từ gia đình chú Thi Đình Thông. Xin được trân trọng kính mời món quà đến từ gia đình chú Thăng Xuyên. Xin được trân trọng kính mời món quà đến từ gia đình chú Thức Thị. Xin được trân trọng kính mời món quà đến từ gia đình anh Đại Nghĩa. Dạ vâng, xin mời chúng ta sẽ đã có ngày chúng ta sẽ cùng tới lên sân khấu để dành tặng những món quà đầu tiên đến hai con hai cháu của mình trong buổi trưa này. Thế này, xin kính mời các bác được dâng tên. Chúng ta sẽ cùng vào bước lên sân khấu tình yêu để dành tặng cho hai con hai cháu của mình những bó hoa tươi thắm, những kỷ niệm được tuyệt vời nhất trong buổi trưa ngày hôm nay.
nay xin lời trân trọng kính mời và xin lời trân trọng kính mời cô dâu và chú rể sẽ bước lên một bước và nhận những món quà yêu thương nhất đến từ gia đình chú Tin Thông, gia đình chú Phong Thiên, gia đình chú Trước Kỳ, gia đình em Đại Nghĩa. Xin lời trân trọng kính mời. Và kính thưa quý vị quan trên khách quý trân trọng và cùng đến, hôm nay con đi theo cùng món quà ý nghĩa cơ hội thành đôi con thơ cô rể người đầy an khang tương lai nào nổ sang công danh sự nghiệp vững vàng lên chúc cho đôi đứa vững bền tình duyên suôn sẻ sớm lên vợ chồng. Tiếp theo chúng tôi xin được trân trọng kính mời món quà đến từ gia đình anh Kim Yến. Xin được trân trọng kính mời món quà đến từ gia đình anh Kiêu Hoa. Xin được trân trọng kính mời món quà đến từ gia đình anh Trọng. Và xin được trân trọng kính mời món quà đến từ gia đình chú Thương Lâm. Rất là trân trọng kính mời các bác được xưng tên, chúng ta lại được bước lên sân khấu tình yêu để dành tặng những bó hoa tươi thắm mà chúng ta đã chuẩn bị tới hai con hai cháu của mình nhân ngày vui ngày phúc trở lại trong buổi trăng ngày hôm nay. Một lần nữa xin là long trọng kính chuyển lời mời tới gia đình chú Kim Hiếu, gia đình anh Kim Hiếu, gia đình anh Kiêu Hoa, gia đình anh Trọng, gia đình chú Thương Lâm. Xin được trân trọng kính mời. Chúng tôi cũng xin được trân trọng kính mời món quà đến từ gia đình anh chị Thị Nhung. Xin được trân trọng kính mời món quà đến từ gia đình anh Thịnh Hoán. Xin được trân trọng kính mời món quà đến từ gia đình cháu Trương Trần. Xin được trân trọng kính mời món quà đến từ gia đình bác Trung Tiến. Rồi vâng, xin mời các bác sẽ cùng thật trên chương trình. Trong ngày hôm nay là được tặng vàng tặng bạc. Bác thân hệ quý vị chúng ta đang ngồi như hai bàn hàng ghế của gia đình này. Chúng ta tặng cho cô dâu và chú rể một tràng pháo tay thật lớn trị giá 1 tỷ đồng luôn tại nhà ơi. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, trên sân khấu tình yêu của chúng ta ngay lúc này đang ngập tràn hoa và cả tình yêu thương của tất cả những người thân yêu nữa, đúng không ạ? Dạ vâng, và những bông hoa này thật là nhiều màu sắc, có đỏ, có vàng, có xanh, có tím, tượng trưng cho tất cả những sắc màu của tình yêu của đôi bạn trẻ, đúng không ạ quý vị ơi? Và chúng ta có thể thấy được rằng cô dâu và chú rể của chúng ta cũng đã vô cùng xúc động và không thể nói lên hay. Và hai em cũng xin được hứa với các bác, với các anh, các chị, các chú rằng sẽ cùng nhau sống trọn đời thật là hạnh phúc. Sống cùng nhau thật là để có một hạnh phúc thật là viên mãn đến đầu bạc răng long. Và bây giờ thì xin mời MC Phong An sẽ mời hai em tiếp tục đi lễ đi ạ. Và tiếp theo chương trình xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể sẽ cùng tiến về tháp đi tình yêu cùng thực hiện nghi lễ rót rượu thăm quanh. Rất là trân trọng kính mời. Rất là trân trọng kính mời hai bạn cùng tay trong tay khôi trai xăm quanh đầu tiên và thực hiện nghi lễ. Xin được trân trọng kính mời. Trên tinh lại bò mẹ pino văn sương trong nhà bà cũng như nóng cầm người na người nhắc nói tại những lời hỏi có mẹ cười cấy những lời hỏi lấy mẹ của mù những lời hỏi có bố có già kìm khẩu tè na hay đi lù phủ trinh nhà sư tại lù phủ ninh hình xích xí bì đàng mà lù phủ trai có hình xích hạ bì đàng dao hay đi lù phủ ninh có xích quét bì phục đàng tên cầu lù phủ trai có xích cầu bì đàng bền bò tay tè na sum ơi. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và như vậy là sau tiếng nổ vừa rồi đã báo hiệu cho rằng tình yêu của đôi bạn trẻ sẽ mãi mãi vững bền và gắn bó keo sơn. Xin mời hai em sẽ cùng tay trong tay rót đầy tháp ly tình yêu của mình đi nào. Và trước mặt toàn thể quý vị là hình ảnh đẹp nhất, hạnh phúc nhất của cô dâu và chú rể. Chúng ta hãy cùng vỗ tay một lần nữa thật lớn để chúc mừng cho khoảnh khắc này đi ạ. Dạ vâng, kính thưa quý vị quan viên khách quý trân trọng và kính mến, những giọt màu hiệu rượu màu hồng lan tuôn chảy trên tháp đi tình yêu, tượng trưng cho dòng suối ngàn, tượng trưng cho tình yêu của đôi bạn trẻ mãi mãi. Xin được trân trọng kính mời. Xin mời hai em sẽ bằng sức mạnh tình yêu của mình tiếp tục khui đến chai rượu thứ hai, rót vào 6 cái ly ngay trước mặt các em. Và khi rót đầy 6 cái ly rồi thì sẽ tiếp tục rót đầy tháp ly tình yêu của mình nữa đi ạ. Xin mời. Dạ vâng, kính thưa quý vị quan viên khách quý trân trọng và kính mến, không cha thì trên núi Thái Sơn đúng không ạ?
nghĩa mẹ thìn như nước trong nguồn chảy ra, một lòng thương mẹ kính cha, cho tròn duyên yếu mới đạo đạo con. Thế là trân trọng kính mời hai em khách cùng mà cầm mỗi ngày 2 chiếc đi để nâng lên đứng sinh thành của mình. Thế là trân trọng kính mời. Chuyên tinh lại bố mẹ Pina Hoàng Sương trong hiệp vàng ải em ơi đẩy kiến leo lù bà lưng xìa thú đẩy rú leo lù bà lưng xìa cồng cánh ơn phương và cồng em cạt mày lại cồng ải cạt mày căng tẻ na con trên ăn cứ là té lại chứ lân tạt tay mưa khắm đầy má po nhá phủ phú bồng cứ nâng hoa chứ sồm tính sang pa hồ đầy trứng chành về đi phủ bên tay chứ đầy mới lầu ải cuốn ra rú màng quà phủ bên cười chứ đầy mới lầu ải tá em ngay rú màng xài. Dạ vâng, xin mời hai em sẽ cùng lễ phép dâng những ly rượu của mình lên những bậc sinh thành của mình, sau đó hai em sẽ cùng cầm cái ly của mình để về vị trí của mình. Và bây giờ thì xin mời hai em sẽ cùng tiến lên phía trước một bước để thực hiện nghi thức uống rượu giao bôi đã đi ạ. Xin mời. Thế là trân trọng kính mời hai bạn sẽ cùng quay mặt vào nhau, bắt tay vào nhau thực hiện nghi thức uống rượu giao vui. Thế là trân trọng kính mời. Dạ vâng, siêu đầu ơi, cố tay đi ạ. Chúc mừng hạnh phúc vợ chồng thành đôi, thương nhau thì nhấp trẻ ti môi, tô son điểm phấn bờ môi đêm hồng. Từ nay nghĩa vợ tình chồng sẻ chia cay đắng mặn nồng bên nhau. Và xin là trân trọng kính mời cô dâu và chú rể và lại gia đình của chúng ta đứng thành một vòng cung để cùng chạm chén nhau đấy ạ. Xin là trân trọng kính mời. Quý vị ơi, dạ vâng, và trên sân khấu trực của chúng ta ngay lúc này những nhân vật chính của chúng ta cũng đã cầm những cái ly lên rồi, những chiếc ly thật là chứa đựng rất là nhiều yêu thương. Đó là màu hồng, màu của ly, màu của rượu vang đúng không ạ? Màu của tình yêu. Và để chúc mừng cái sự kiện trọng đại của ngày hôm nay, sau đây xin mời toàn thể quý vị chúng ta sẽ cùng rót thật đầy cái ly của mình, sau đó cùng giơ thật cao và cùng đồng thanh thật to rằng 1, 2, 3 rô, 1, 2, 3 chúc mừng hạnh phúc cùng với MC Như Quỳnh và MC Phong An, được không quý vị ơi? Dạ vâng, ban tổ chức sẽ là phép toàn thể quý vị chúng tam một giây đã, và chúng ta hãy cùng rót đầy chén rượu của mình và cùng cầm chén rượu khởi thân đứng dậy và để cùng uống chén rượu chúc mừng hạnh phúc cho cô dâu Thị Nhàn và chú rể Văn Nhất trong buổi trưa ngày hôm nay, được không cả nhà mình ơi? Bà mẹ Thị Nhàn ơi, không phải tìm chén nào phòng sầu nhau tiến gần nhau bắt tay sân khấu bài trong mơ của bên bờ bình khởi ta chúng ta thật ai sống phải chưa nữa bà mẹ Thị Nhàn nữa. Quý vị ơi, đứng gần thật chia bấm bom cả đất bà mẹ Thị Nhàn ơi. anh chị sẵn sàng chưa? 1, 2, 3. Sao? 1, 2, 3. Sao? 1, 2, 3. Chúc mừng hạnh phúc. Xin mời. Chương trình tại bên đất này bà mẹ Thị Nhàn nữa. Hào hẳn nữa, số bài số em nữa. Uống ly rượu mừng của chúng ta đi ạ. Thưa toàn thể quý vị thân mến, và như vậy là buổi lễ vô quy của cô dâu Thị Nhàn Sánh Duyên cùng chú rể Văn Nhất đã được long trọng diễn ra trong một bầu không khí vô cùng vui tươi và lãng mạn, đúng không ạ? Và ngay bây giờ thì chúng ta đã hoàn tất mọi nghi lễ trên sân khấu rồi. Sau đây thì xin trả cô dâu và chú rể cũng như là đại gia đình hạnh phúc của chúng ta về với vòng tay yêu thương của toàn thể quý vị. Xin mời cô dâu và chú rể chúng ta sẽ cùng dắt tay nhau đi xuống phía dưới về với vòng tay của toàn thể quý vị cũng như là toàn thể bạn bè để cùng mời rượu toàn thể bạn bè cũng như là toàn thể quý vị đi ạ. Xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể và đại diện hai bên gia đình chúng ta sẽ đến từ hàng bàn hàng ghế để nhận những lời chúc tốt đẹp nhất từ quan viên khách quý. Xin được trân trọng kính mời.